Chào mừng các bạn đến với chương trình Học nghề hoa của Phan Anh. Phan Anh xin chào các bạn. Hôm nay Phan Anh hướng dẫn các bạn cắm chi tiết một đĩa hoa. Đĩa hoa này chúng ta có thể để ở bàn, và chúng ta có thể để vào những cái nơi như là trong cái phòng khách, hoặc là ở những cái chỗ khai trương, hay là những cái chỗ bữa tiệc dạng quê hình tròn các bạn ạ. Và Phan Anh hướng dẫn các bạn cái chi tiết dùng nguyên liệu mà Phan Anh dùng hôm nay là hoa hồng đỏ và hoa lan vàng, hoa ly vàng các bạn ạ. Đây Phan Anh đã đính sẵn một cái xốp và trong cái đĩa này. Đĩa này chúng ta đặt có một lợi thế là khi chúng ta đặt bàn ấy, nó sẽ vị trí nó rất là thấp, và nó sẽ đặt gắn liền cái đặt có thể là đặt dưới nền bàn hơn như thế này. Ở cái đĩa này thì nó có một cái hình khô ở dưới, cho nên là chúng ta có thể chứa được một chút nước vào đây cho nó xốp của chúng ta luôn được giữ ẩm. Và như vậy không thể thiếu đó là đang dùng lá tiếp mộc lan này và một chút lá tía vàng các bạn ạ. Lá tiếp mộc lan còn gọi là lá phát lộc, nó có đường gân sáng vậy các bạn này. Mình bỏ những cái phần xấu ở đầu ngọn đi bạn nhé, và mình cắt thon thon đầu nhọn các bạn ạ. Đó, như vậy các bạn. Và mình ướm và để cắt theo cái hình bầu dục, chiều đầu ngoài này nó sẽ dài hơn bạn nhé. Tầm khoảng, tính từ tâm ra khoảng 25 phân các bạn ạ. Đó, như vậy các bạn. Ta cắm một đầu, và bây giờ mình lấy một cái lá nữa và cắm một đầu đối diện. Tương tự như vậy ta cũng cắt và cắm đối xứng như vậy. Đó, được như vậy các bạn này. Hai đầu đối xứng và cân nhau vậy các bạn nhé. Và bây giờ mình cắm lá đối diện phía bên kia. Lá này tầm khoảng 15 phân các bạn nhé. Mình cắt thon nhọn lá đầu và cắm như vậy. Đó, và từ bây giờ chúng ta cứ cắm điểm tiếp vào để cho tạo thành quanh cái thành hình bầu dục. Đối xứng bên kia ta cũng cắm cho nó cân xứng.
Cứ vậy chúng ta cắm tạt đều vậy thôi các bạn ạ. Đó, ta cắm tạt đều về bốn phía, còn một lá nữa mình cắm tiếp. Bây giờ ta cắm dàn đều và xung quanh các bạn nhé. Ta lấy cái lá cánh tiên và cắm đều như vậy. Lá một phần lúc trước chúng ta cắm còn thừa để lại, ta có thể cắt thành hình cánh tiên như vậy các bạn này. Và cứ vậy thôi, mà cắm tiếp để đều theo hình bầu dục này. Đó, vậy là mình đã xong cái nền lá phía dưới. Bây giờ mình cắm cái lá tròn như vậy, cắt đầu nhọn rồi cắm thành khung tròn như vậy các bạn nhé. Rồi cắm vào giữa, tạo thành những cái bông tròn ở giữa. Đây là chúng ta đang lấy nền lá các bạn ạ. Đó, các bạn cắm tạt đều các lá cuốn hình tròn như vậy cho mình nhé. Và chúng ta cắm làm sao để chừa cái chỗ để cho chúng ta còn cắm hoa nữa.
khung hình nền lá của mình như vậy là đã xong các bạn ạ. Hôm nay mình cắm chi tiết hình nền lá để các bạn nhìn thấy rõ nhất nhé. Bây giờ mình bắt đầu tiến hành đến cắm hoa. Chúng ta cũng cắm theo cái hình lá như vậy các bạn ạ. Đó, cũng cắm đối xứng tương tự như vậy các bạn nhé. Đó, ta lấy 4 điểm làm điểm chỉ trọng tâm. Ta lấy 4 điểm là điểm chính. Và sau đây ta cắm tiếp. Ta dàn hoa đều để tạo thành theo cái hình bầu dục bạn nhé. Đó, tương tự như vậy ta cứ cắm thế thôi các bạn ạ. Và bây giờ mình cắm dàn đều ra xung quanh bạn nhé. Đó, vậy là hoa hồng ta đã tọt đều vào nền phía dưới. Bây giờ mình cắm đến hoa ly vàng các bạn nhé. Tương tự như vậy ta cũng cắm tọt đều về bốn phía lên phía trên. Và bây giờ mình cắm kèm thêm cái nụ hoa ly tím bạn nhé. Mình điểm chúng vào bạn ạ. Điểm đều chúng bạn nhé.
Để cho đầy đặn hơn và có độ sinh động hơn, mình cắm kèm thêm cái lá tía vàng này bạn nhé. Ta cũng cắm dàn đều ra theo hình bầu dục về 4 phía các bạn ạ. Vậy đó, mình điểm lá như vậy đấy các bạn ạ. Vậy đĩa hoa của mình đã xong rồi. Rất đẹp phải không các bạn? Nó được cấu tạo thành hình bầu dục cho nên là nó được tỏa đều về 4 phía và rất đẹp về cả 4 phía. Chúng ta có thể để ở bàn tròn, để ở hội nghị, tiệc cưới hay nơi mà có cái bàn tròn các bạn nhé. Các bạn hãy đăng ký, like và share kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Chúc các bạn vui vẻ. Xin chào, tạm biệt.